Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một đầu S vs S đầu bảng top of line của hãng Hitachi. Đó chính là model VT BCM1. Hiện nay số người sở hữu đầu này trên thế giới chỉ đếm trên đầu ngón tay mà thôi, và không phải máy nào cũng có thể chạy hoàn chỉnh được. Những model đầu bảng như vậy thường có cách thiết kế cơ khí và điện tử khác lạ, cho nên là rất dễ bị hư hỏng. Và khi mua máy này về thì tôi cũng đã mất đến 2 tháng để có thể sửa máy hoạt động hoàn chỉnh. Model VT BCM1 này là một model S và S chất lượng cao, và nó có trang bị tính năng âm thanh BCM kỹ thuật số, hay còn gọi là âm thanh DA. Vào thập niên 80 thì những hãng đã chạy đua công nghệ và tung ra những model S và S có trang bị tính năng DA. Có thể kể đến đó chính là model Victor HRZ1. Thì model này chúng ta cũng rất thường gặp. Rồi ngoài ra hiếm hơn sẽ có là Bana NVDX1. Rồi hiếm hơn nữa thì có model Mitsubishi HV V3000, cộng với lại thêm cái bộ xử lý âm thanh DA gắn rời bên ngoài, có model là CXB3000. Và Hitachi cũng cho ra một cái mẫu tương tự. Thì mẫu Hitachi này là một máy đơn thân, tức là có trang bị tính năng âm thanh DA luôn, chúng ta không cần phải sử dụng thêm bộ xử lý bên ngoài giống như là của Mitsubishi. Máy này được thiết kế với một mặt ngoài bằng nhôm sáng rất đẹp, cộng với lại hai hồi nhựa dạ gỗ bên hông, nhìn rất đẹp. Model VT BCM1 này được thiết kế ở dạng cửa điện. Khi chúng ta bấm nút Reset thì là cửa điện sẽ chạy ra giống như là khay của đầu CD vậy. Những máy S vs S chất lượng cao của Hitachi thường sử dụng đầu từ Amorphous. Loại đầu từ này bền và cho chất lượng ghi phát tốt. Đây chính là bên trong cửa ben của máy. Phần bên trái này đó chính là các nút thao tác vận hành băng cơ bản. Có hai biến trở thành gạt dùng để điều chỉnh âm lượng khi ghi băng. Bên phải đó chính là núm Shuttle Jog, thêm với lại một vài nút nhấn nữa để thực hiện chức năng edit dựng phim. Ở giữa này có thêm một vài nút điều khiển nữa, đó chính là nút tracking nè, rồi công tắc S và S. Rồi ngoài ra máy này còn có thêm tính năng DCNR, đó chính là tính năng giảm nhiễu kỹ thuật số trong tín hiệu màu. Ở dưới đây có 4 nhấn phục vụ cho tính năng âm thanh DA. Ba nút đầu đó chính là ba nút dùng để chọn loại âm thanh ngõ vào, có thể chọn là âm thanh từ tín hiệu BS truyền hình vệ tinh hoặc line in. Ở đây chính là nút dùng để chọn loại âm thanh, có thể chọn là 2 kênh hoặc 4 kênh. Và đây chính là nút dùng để chọn âm thanh monitor ngõ ra. Ở nút này có thể là cho chúng ta chọn là nghe giữa âm thanh hi-fi hoặc là âm thanh BCM DA. Ở đây có đèn LED dùng để hiển thị tính năng BS. Và ở đây có hai đèn LED dùng để hiển thị tần số lấy mẫu của âm thanh kỹ thuật số, đó chính là 32 kHz hoặc là 48 kHz. Ở bên phải này có hai đèn LED dùng để chỉ thị âm thanh bị vượt quá mức tiêu chuẩn, hay còn gọi là level over. So với máy Victor HRZ1 thì model VT BCM1 này có rất ít nút chức năng dùng để phục vụ cho tính năng âm thanh DA. Máy Hitachi VT BCM1 này có giá trị rất lớn, chẳng qua là do nó hiếm mà thôi. Nhưng mà trong quá trình sử dụng thì tôi thấy cái chất lượng của nó không bằng máy Victor HRZ1. Phần âm thanh DA nó không hay, không nhạy, không ổn định như là máy HRZ1. Đây chính là phía sau của máy. Những đầu video chất lượng cao thường có cái jack cắm video và audio được phân bố tách biệt nhau. Lý do là bên trong máy thì mạch rất nhiều, nó sẽ có phần mạch xử lý video riêng và phần mạch xử lý âm thanh riêng, cho nên là phần jack cắm này cũng sẽ nằm rời nhau. Điểm trừ của máy này đó chính là phần jack âm thanh này không được mạ vàng. Phần bên trái này đó chính là cái jack cắm phục vụ cho tính năng truyền hình vệ tinh BS. Nó có cả cổng quang dành cho âm thanh kỹ thuật số nữa. Đây chỉ là bên trong của máy. Mà bên trong máy dày đặc. Máy này có phần dàn kênh nằm ở chính giữa,
Ở đây chính là phần bộ nguồn, và phần mạch xử lý tín hiệu sẽ được chia làm hai bên. Ở cái cấu trúc này cũng giống với lại bên trong con máy VTS 1000. Điểm cộng của máy đó chính là sử dụng nguồn biến áp rất bền, ít hư hỏng, không như là nguồn xung. Tuy nhiên nó cũng có một nhược điểm, đó chính là ở đây là sử dụng IC STK. Loại IC ổn áp tuyến tính này cũng rất thường hay bị chết. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Dàn cơ nhìn rất đẹp. Loại này thì sử dụng cái hộc băng là dạng khay chạy ra chạy vào, loại cửa điện. Còn cái phần bộ cơ phía dưới này thì là giống với là những cái dàn cơ sử dụng trong những model S và S đời cao Hitachi, chẳng hạn như là VTS630, VTS730. Đây chính là khu vực block loading điều khiển các hoạt động của dàn cơ. Trong đây sẽ có motor và cam. Thì do đây chính là cái phiên bản cao cấp nhất của mẫu dàn cơ SVS của Hitachi, loại dàn cơ này có rất nhiều tính năng, cho nên ở đây là sử dụng cấu trúc là hai cam, một cam màu xám với là một cam màu hồng. Đây chính là trống từ của máy. Trống từ của máy nhìn rất lạ, và trên trống từ này sẽ có trang bị mạch khuếch đại đầu từ xoay, tức là khác với những cái phương pháp thông thường là đưa tín hiệu ra ngoài rồi sử dụng mạch khuếch đại bên ngoài, thì ở đây sử dụng là mạch khuếch đại này xoay theo trống từ. Cách thiết kế như vậy là đảm bảo chất lượng của tín hiệu luôn được tốt và không bị nhiễu. Trên mạch này sẽ có những IC khuếch đại đầu từ cho nhiều kênh, và sẽ có sử dụng thêm chổi quét và vành khuyên để cấp nguồn cho mạch này. Ở đây có một con lăn màu xanh, đó chính là bộ phận lau từ tự động. Và đối với cái loại dàn cơ này của Hitachi thì mỗi lần lau từ thì cái vị trí độ cao của con này sẽ được thay đổi. Sẽ có một cái cam điều khiển cái độ cao của con lăn lau từ. Ngoài ra ở đây chúng ta thấy có đến 3 cái damper đồng dùng để ổn định tốc độ chạy băng và lực cân bằng. Thiết kế rất nhiều damper như vậy để đảm bảo là chất lượng của sợi băng chạy được tốt nhất. Phần mạch điện của máy được chia làm hai bên, và máy này có cấu trúc mạch cực kỳ phức tạp. Thì thực tế thì khi mua máy này về thì máy này cực kỳ nhiều lỗi, và tôi cũng đã tốn đến gần 2 tháng mới sửa xong chiếc máy này. Thì trong clip này do thời gian có hạn cho nên là tôi sẽ xin phép là không đề cập đến vấn đề sửa chữa. Thì trong đây nó bao gồm là hư tụ nè, hư transistor và cả chết IC nữa. Cái máy này thật sự là sửa rất vất vả. Phần mạch bên phải này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và mạch điều khiển servo cho các motor. Tấm mạch này hư hỏng cũng rất nhiều. Máy bị lỗi phần servo tôi cũng đã sửa rồi. Tuy trên tấm mạch này là chỉ sử dụng linh kiện cấm, nhưng mà được thiết kế ở dạng là mạch hai lớp, cho nên là sửa chữa cũng rất vất vả. Ngoài ra ở đây còn có IC timer và điều khiển hiển thị. Phần mạch bên trái này đó chính là mạch xử lý video, xử lý tín hiệu chói, tín hiệu màu, âm thanh hi-fi, âm thanh Neumann, và cả phần xử lý video kỹ thuật số nữa. Và không chỉ riêng máy VT BCM1 mà máy VTS 10000 này nó cũng bị lỗi trên mạch này rất là nhiều. Khi thiết kế thì họ chưa tính đến tuổi thọ của linh kiện cũng như là rủi ro, cho nên là cái phần này nó rất dễ bị lỗi. Tôi cũng đã sửa cái tấm mạch này rất khó, tốn rất nhiều thời gian. Máy này có một cái nhược điểm là thiết kế ở dạng là những cái tấm mạch gấp lại, cho nên là khi mà sửa chữa rất là khó. Đo tín hiệu hay là thay thế linh kiện chúng ta phải tháo banh ra như vậy nè, rất khó. Thì tấm mạch trên cùng này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý màu hiệu NTSC, linh kiện rất là nhiều. Còn tấm mạch này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu chói. Ở đây có sử dụng IC Hybrid màu đen của Hitachi.
Còn đây chính là mạch dùng để xử lý âm thanh Hi-Fi. Ở đây có sử dụng IC XRA7703K. Đây chính là dòng IC chuyên xử lý âm thanh Hi-Fi cho những dòng máy chuyên dụng. Những dòng máy đầu bảng top of line như vậy thường quy tụ rất nhiều công nghệ, đặc biệt là những công nghệ lạ và có cách thiết kế khác thường. Tuy nhiên nó chỉ sản xuất ra với số lượng rất ít thôi, cho nên là trong máy này sẽ không tránh khỏi những rủi ro. Vì vậy là rất hiếm để sửa được một cái máy chạy hoàn chỉnh. Ở đây chính là phía dưới của máy. Phía dưới của máy này cũng có rất nhiều mạch. Tấm mạch bên trái này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu BS truyền hình vệ tinh. Ở trong đây có sử dụng những IC chuyên dùng cho xử lý tín hiệu BS, có cả IC giải mã âm thanh kỹ thuật số nữa. Ở đây chính là phần tinh hoa nhất của máy VT-BCM1, đó chính là phần mạch xử lý âm thanh DA kỹ thuật số. Mạch này sẽ có hai phần. Phần bên trái đó là phần chuyển đổi tín hiệu từ analog sang kỹ thuật số ADC, và chuyển đổi ngược lại từ kỹ thuật số sang analog hay còn gọi là DAC. Còn phần bên phải này đó chính là khối dùng để xử lý âm thanh kỹ thuật số. Trong đây có những chip chuyên dụng của Hitachi. So với máy Victor HRZ1 thì tôi thấy cái máy Hitachi VT-BCM này thì có cái phần mà xử lý DA này nó đơn giản hơn. Và tôi cũng cảm thấy là cái âm thanh DA này nó không tốt như là của Victor HRZ1. Máy này có một điểm trừ, đó chính là sử dụng một cái bộ nguồn xung dành cho khối audio. Tức là phần nguồn biến áp chính chỉ cấp cho phần điều khiển motor, điều khiển các hoạt động của máy, rồi điều khiển servo và xử lý hi-fi, video mà thôi. Còn phần âm thanh kỹ thuật số thì sẽ được cấp nguồn bằng bộ nguồn xung riêng. Tuy nhiên ở đây sử dụng bộ nguồn xung loại tốt, không phải là loại nguồn xung tầm bậy thông thường. Bây giờ tôi sẽ test máy. Bây giờ tôi cho một cú băng S với S thông thường vào để kiểm tra chất lượng hình và tiếng. Chất lượng hình ảnh rất tốt, đặc biệt là màu sắc của máy này rất tươi. Tiếng hi-fi cũng lên bình thường. Bây giờ tôi thử chức năng shuttle nè. Ở mod này hình ảnh ra cũng rất tốt, giống như là có sự can thiệp của kỹ thuật số vậy. Bây giờ tôi sẽ cho một cú băng S và S đã được ghi âm thanh DA. Khi tôi bấm nút play thì đèn BCM sẽ tắt, nhưng mà sau đó vài giây thì cái đèn này sẽ sáng lên, chứng tỏ là máy này đã dò được tín hiệu BCM DA trên băng. Hiện tại chúng ta đang nghe đó chính là tiếng âm thanh DA. Tiếng cũng rất là tốt. Chúng ta có thể chuyển nghe giữa âm thanh DA, BCM và hi-fi.
Đây là hi-fi nè. Đây chính là DA BCM. Dường như là cũng không có sự khác biệt gì lắm. Cái máy này cái phần dò tín hiệu DA nó cũng khá là kém. Giả sử nhưng mà tín hiệu trên băng mà yếu đi thì nó sẽ bị mất âm thanh DA ngay. Nó không nhạy như là máy HRZ1. Nhưng mà tổng thể thì máy này cho chất lượng âm thanh cũng rất tốt. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về máy Hitachi, model là VT-BCM1. Đây là model top line đầu bảng của hãng Hitachi, cũng là model cực kỳ hiếm. Dạo gần đây tôi cũng khá bận cho nên là không có đủ thời gian để làm clip. Rất lâu mới ra được một clip mới như vậy. Tuy nhiên trong khả năng của mình thì tôi sẽ cố gắng làm ra nhiều clip hơn để thỏa niềm đam mê của các bạn. Rất mong các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.